chào, rất vui được gặp lại các bạn trên kênh Khám phá Lạ Kỳ. Các bạn thân mến, chắc hẳn các bạn đã từng biết đến khái niệm động vật xâm lấn rồi đúng không? Thật nghe thì có vẻ hơi xa lạ, thế nhưng thực chất chúng đang ngày càng trở thành một vấn đề đau đầu của nhiều quốc gia trên thế giới, gây ra những thiệt hại không nhỏ về kinh tế và cả môi trường nữa đấy. Hôm nay, chúng ta sẽ cùng nhau điểm danh top 6 loài động vật xâm lấn đáng sợ nhất, những kẻ ngoại lai đã và đang gieo rắc nỗi kinh hoàng cho con người và hệ sinh thái bản địa. Bạn sẽ phải bất ngờ với những câu chuyện mà chúng tôi sắp kể sau đây. Và đừng quên đăng ký kênh của chúng mình để không bỏ lỡ những câu chuyện rợn người về thế giới tự nhiên và nhiều nội dung hấp dẫn khác nhé. Còn bây giờ thì bắt đầu thôi nào. 1. Siêu lợn ở Mỹ. Quái vật 500 kg đụng độ máy bay chiến đấu. Nếu bạn vẫn nghĩ lợn chỉ là loài vật hiền lành quanh quẩn trong chuồng, thì bạn đã nhầm to khi đến Mỹ rồi đấy. Câu chuyện về siêu lợn ở đây chắc chắn sẽ khiến bạn phải thay đổi suy nghĩ. Từ vỏn vẹn 8 con lợn được nhà thám hiểm Columbus mang tới châu Mỹ xa xưa, giờ đây chúng đã sinh sôi nảy nở, trở thành con số khổng lồ lên đến 9 triệu cá thể. Đàn siêu lợn này đang gây ra những thiệt hại kinh tế ước tính khoảng 2,5 tỷ đô la Mỹ mỗi năm cho nước Mỹ. Không phải ngẫu nhiên mà người ta gọi chúng là quái vật. Những con lợn rừng này sở hữu sức mạnh và tốc độ đáng kinh ngạc. Chúng có thể chạy với vận tốc lên đến 40 km/h, nhanh hơn cả một vận động viên điền kinh. Cùng với hàm răng nanh dài sắc nhọn và lớp da dày khó xuyên thủng, việc bắn hạ chúng trở thành một thách thức lớn. Thậm chí có một câu chuyện huyền thoại từng gây chấn động vào năm 1988 khi một con lợn rừng đã đâm vào chiếc máy bay chiến đấu F-16 tối tân, khiến nó bị rơi và gây thiệt hại trị giá tới 387 tỷ đồng. Bạn có thể tưởng tượng được không? Một con lợn lại có thể làm rơi một chiếc máy bay quân sự hiện đại. Không chỉ vậy, đội quân siêu lợn này còn phá hoại ghê gớm. Chúng không ngại phá hủy cả nghĩa trang, đào bới tan nát đất nông nghiệp, gây thiệt hại nặng nề cho mùa màng và cảnh quan. Sự xuất hiện của chúng thực sự là một mối đe dọa không nhỏ đối với đời sống và sản xuất của người dân Mỹ. Nghe đến đây, chắc hẳn bạn sẽ nghĩ, tại sao không chế biến chúng thành những món ăn đặc sản giống như ở Việt Nam chúng ta? Hoặc mời các thánh ăn nhậu nhà mình sang bên đó sống, đảm bảo chưa đầy một năm, tất cả lũ lợn rừng trên sẽ chuyển từ loài xâm lấn thành loài có nguy cơ bị tuyệt chủng. Tuy nhiên thì thịt của cái giống lợn rừng Mỹ này nó cũng khó nuốt lắm. Chúng có chứa tới 30 loại mầm bệnh nguy hiểm khác nhau. Nghe mà thấy ớn lạnh đúng không cả nhà? Hãy chia sẻ suy nghĩ của bạn tại phần bình luận dưới video nhé. 2. Chăn miến điện ở Mỹ. Quái vật 5 mét nuốt chửng cá sấu. Còn bây giờ thì hãy cùng đến với bang Florida của Mỹ, nơi đang phải đối mặt với một loài quái vật thực sự, chăn miến điện khổng lồ. Hiện tại ước tính có khoảng 300.000 con chăn khổng lồ đang hoành hành khắp nơi. Bạn có biết không, một con chăn cái có thể đẻ tới 100 quả trứng mỗi năm, khiến số lượng của chúng tăng lên một cách chóng mặt và vượt ngoài tầm kiểm soát. Những con chăn này không chỉ đơn thuần săn bắt chim hay các loài thú nhỏ đâu nhé. Chúng còn đủ sức mạnh để nuốt chửng cả những con cá sấu non, một loài vật vốn được mệnh danh là chúa tể đầm lầy. Nghe đến đây thì bạn có thấy rùng mình hay không? Sự hiện diện của chúng đang gây ra mối đe dọa nghiêm trọng cho hệ sinh thái tự nhiên và các loài bản địa ở Florida. Để khuyến khích người dân tham gia vào công cuộc kiểm soát loài chăn này, chính quyền bang Florida còn tổ chức những cuộc thi săn chăn đầy kịch tính. Phần thưởng cho những ai giết được con chăn dài nhất có thể lên tới 250 triệu đồng. Và kỷ lục hiện tại là một con chăn dài tới 5,4 mét. Thực sự là một kích thước khủng khiếp. Nghe đến đây, chắc ai cũng muốn xách súng đi săn chăn ngay lập tức để vừa bảo vệ môi trường, vừa có cơ hội nhận giải thưởng lớn đúng không nào? 3. Mèo hoang ở Úc, hoàng thượng tàn sát động vật bản địa. Bạn có tin được hay không, những chú mèo cưng đáng yêu mà chúng ta vẫn nâng niu hàng ngày lại trở thành nỗi kinh hoàng, một ác mộng thực sự tại xứ sở kangaroo, nước Úc xa xôi. Nhưng đây lại là một sự thật phũ phàng về mèo hoang, một trong những loài ngoại lai gây thiệt hại nặng nề nhất cho hệ sinh thái bản địa độc đáo của lục địa này. Bạn có thể sẽ phải há hốc mồm khi biết rằng, mỗi năm, riêng mèo hoang ở Úc đã tước đi sinh mạng của con số khổng lồ lên tới 3 tỷ cá thể động vật bản địa. Vâng, bạn không nghe nhầm đâu, là 3 tỷ con đấy. Con số này thực sự quá sức tưởng tượng phải không? Nó tương đương với việc mỗi giây lại có gần 100 sinh linh vô tội phải bỏ mạng dưới móng vuốt của những sát thủ thầm lặng này. Thậm chí ngay cả những chú mèo nhà cũng góp phần không nhỏ vào thảm họa khi chúng đã giết hại thêm 230 triệu con khác nữa. Thử nghĩ mà xem, mỗi ngày có bao nhiêu cá thể bé nhỏ phải hy sinh vì loài vật
mà chúng ta vẫn trìu mến gọi là hoang thượng. Sự tàn phá của mèo hoang không chỉ dừng lại ở việc săn bắt thông thường. Chúng đã đẩy 34 loài động vật có vú bản địa của Úc đến bờ vực tuyệt chủng, thậm chí đã xóa sổ hoàn toàn một số loài khỏi bản đồ sinh vật học. Bạn có hình dung được không? Những sinh vật quý hiếm và đặc trưng của Úc như một số loài chuột túi nhỏ bé hay những chú chim cánh cụt đáng yêu đang đứng trước nguy cơ bị biến mất vĩnh viễn một phần cũng vì mối đe dọa từ loài mèo. Thật đáng tiếc khi những cái thể độc đáo này lại phải đang vật lộn để sinh tồn ngay trên chính quê hương của mình. Trước tình hình nghiêm trọng này, chính phủ Úc cũng đã phải chi ra hàng triệu đô la để tìm cách kiểm soát quần thể mèo hoang. Họ đã triển khai nhiều biện pháp quyết liệt, từ việc thuê thợ săn chuyên nghiệp, lắp đặt hệ thống bẫy camera tinh vi, cho đến việc sử dụng cả máy bay để phun thuốc độc một cách có kiểm soát ở những khu vực rộng lớn. Đây thực sự là những giải pháp không hề dễ dàng, thậm chí còn gây ra nhiều tranh cãi, nhưng lại là lựa chọn bất đắc dĩ để bảo vệ sự đa dạng sinh học. Để khuyến khích việc săn bắt, chính phủ còn đưa ra mức thưởng khá hậu hĩnh. Có thợ săn đã nhận tới 10 triệu đồng chỉ cho việc tiêu diệt 65 con mèo hoang. Điều này cho thấy mức độ khẩn cấp và tầm quan trọng của việc kiểm soát loài động vật này đối với nước Úc. Đây thực sự là một cuộc chiến dai dẳng và vô cùng tốn kém mà quốc gia này đang phải đối mặt. 4. Thỏ ở Úc, 600 triệu con nuốt chửng cả sa mạc. Quay lại Úc một chút nhé. Từ vỏn vẹn 24 con thỏ được du nhập vào năm 1859. Giờ đây, chúng đã sinh sôi nảy nở, trở thành một con số khổng lồ lên tới 600 triệu cá thể. Cả một lục địa rộng lớn dường như đang bị nuốt chửng bởi những chú thỏ nhỏ bé này, gây thiệt hại ước tính lên tới 200 triệu đô la Mỹ cây trồng mỗi năm. Nông dân Úc đã phải đau đầu vì những vị khách không mời mà đến này. Chính phủ và người dân Úc đã thử mọi cách để kiểm soát đại dịch thỏ, nhưng dường như tất cả đều thất bại thảm hại. Họ từng đầu tư xây dựng một hàng rào dài tới 3.000 km với hy vọng ngăn chặn sự lây lan của chúng, nhưng những chú thỏ tinh danh vẫn tìm cách lách luật để vượt qua. Kế hoạch tiếp theo là thả cáo vào môi trường để khống chế số lượng thỏ, nhưng kết quả còn tồi tệ hơn. Những con cáo không chỉ săn thỏ mà còn chuyển sang săn bắt cả những loài động vật bản địa quý hiếm như chuột túi kangaroo. Tuyệt vọng hơn, họ còn thử dùng virus Myxoma, một loại virus gây bệnh ở thỏ, với hy vọng sẽ giảm thiểu được số lượng. Ban đầu thì phương pháp này có vẻ là có hiệu quả, nhưng theo thời gian, những chú thỏ lại phát triển khả năng kháng thuốc, khiến virus không còn tác dụng. Đúng là bó tay chấm com với loài động vật này luôn. Câu chuyện về thỏ ở Úc là một ví dụ điển hình cho thấy sự phức tạp và khó lường của vấn đề động vật xâm lấn. 5. Khi ở Thái Lan, đội quân 3.500 con chiếm đóng thành phố. Tiếp theo danh sách những loài xâm lấn đáng sợ, chúng ta hãy cùng ghé thăm đất nước chùa vàng Thái Lan, cụ thể là thành phố Lopburi. Ở đây, bạn sẽ chứng kiến một cảnh tượng vô cùng choáng váng. Những chú khỉ tràn ngập khắp các con phố và đường xá. Cả một đội quân với hơn 3.500 con khỉ đã biến nơi đây trở thành lãnh địa riêng của chúng, một khung cảnh mà có lẽ bạn chỉ nhìn thấy ở trên phim ảnh. Những cư dân lông lá này không chỉ dừng lại ở việc phá hoại nhà cửa hay là cướp đồ đạc của du khách đâu. Chúng còn tỏ ra cực kỳ hung hăng, sẵn sàng hất ngã cả xe máy chỉ để giành lấy thức ăn. Nhiều cửa hàng buôn bán và kinh doanh tại Lopburi đã phải treo biển đóng cửa vĩnh viễn vì không thể chịu nổi những thiệt hại mà đàn khỉ gây ra. Cuộc sống của người dân ở nơi đây cũng bị đảo lộn hoàn toàn. Thế nhưng đó chưa phải là tất cả sự đáng sợ của loài vật này đâu. Bạn còn nhớ vụ việc kinh hoàng từng gây chấn động ở Ấn Độ hay không? Một đàn khỉ đã đồng loạt giết hại tới 250 con chó để trả thù sau khi một con khỉ con bị chó cắn chết. Nghe xong chắc hẳn bạn cũng phải rùng mình đúng không? Thật không thể tin nổi, những sinh vật có vẻ ngoài tinh nghịch lại có thể gây ra những hành động tàn khốc đến vậy. 6. Cáo đỏ ở Đức, kẻ trộm gà siêu đẳng. Cuối cùng trong danh sách những loài xâm lấn đáng sợ của chúng ta, đó là cáo đỏ ở Đức. Với số lượng lên tới 600.000 con, loài vật này đã trở thành nỗi ám ảnh thực sự của các trang trại chăn nuôi trên khắp nước Đức. Bạn có thể tưởng tượng được không? Cả một đàn gà đông đúc có thể bị xóa sổ hoàn toàn chỉ trong một đêm bởi những kẻ trộm lanh lợi và nhanh nhẹn này. Cáo đỏ không chỉ gây ra thiệt hại cho các trang trại mà còn đe dọa cả những loài động vật quý hiếm đang được bảo tồn ở trong các sở thú. Để đối phó với mối hiểm họa này, người dân Đức thường sử dụng nhiều biện pháp khác nhau. Phổ biến nhất là dùng chó bảo vệ được huấn luyện đặc biệt để xua đuổi và cảnh báo khi cáo đến gần, hoặc dùng súng bắn để tiêu diệt chúng. Mặc dù mỗi năm có tới 500.000 con cáo bị tiêu diệt, nhưng con số này dường như vẫn chưa thấm vào đâu so với tốc độ sinh sản chóng mặt của chúng.
Cuộc chiến giữa con người và cáo đỏ ở Đức vẫn còn rất cam go và đầy thách thức. Qua những câu chuyện vừa rồi, bạn đã thấy những loài động vật xâm lấn này đáng sợ đến mức nào rồi đúng không? Chúng không chỉ gây ra thiệt hại khổng lồ lên tới 423 tỷ đô la Mỹ mỗi năm, mà còn đe dọa nghiêm trọng đến sự đa dạng sinh học toàn cầu, khiến nhiều loài bản địa có nguy cơ bị biến mất mãi mãi. Bạn cảm thấy ấn tượng với loài nào nhất trong danh sách trên? Hay bạn có biết thêm loài động vật xâm lấn nào cũng đang gây ra thiệt hại còn khủng khiếp hơn hay không? Hãy chia sẻ ý kiến của bạn ở phần bình luận bên dưới nhé! Và cũng đừng quên bấm nút đăng ký để chúng mình có thêm động lực mang đến nhiều nội dung thú vị hơn về thế giới tự nhiên và những bí ẩn quanh ta nhé! Hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo!